Phụ nữ tổn thương nặng nề nhất khi rơi vào 5 hoàn cảnh này. Thứ nhất, bị chồng khinh thường, coi như là kẻ ăn bám. Đàn ông Việt Nam thường có tính gia trưởng, và nhất là tư tưởng trọng nam khinh nữ từ thời phong kiến vẫn còn ảnh hưởng và hằn sâu trong ý thức hệ của họ. Cho nên họ rất hay xem thường phụ nữ. Thường thì nếu gặp phải một người phụ nữ giỏi giang, tài trí hơn mình, thì ngoài mặt có thể không biểu hiện ra, nhưng trong lòng thì đàn ông thường không phục. Sự thật thì bộ óc, trí tuệ và tài năng của phụ nữ chẳng thua kém gì đàn ông cả. Phụ nữ vốn rất nhạy cảm. Nếu chồng không thấu hiểu, không quan tâm chia sẻ, thì họ đã cảm thấy rất buồn rồi. Đằng này, nhiều lúc còn phải nghe những câu nói khinh thường vợ, như chê vợ không làm ra nhiều tiền, hay xem vợ như là kẻ ăn bám. Thì những lời nói ấy giống như đang xát thêm muối vào lòng của phụ nữ vậy. Thứ hai, chồng là kẻ côn đồ vũ phu. Ngày nay, người ta thường cho rằng thời đại văn minh rồi, việc đàn ông có thói côn đồ vũ phu với vợ bây giờ là rất hiếm. Thế nhưng, sự thật là cuộc sống hiện đại với quá nhiều ảnh hưởng của nhiều nguồn văn hóa không có chọn lọc, khiến cho rất nhiều người đàn ông ngày nay không những thiếu kỹ năng sống, mà đôi khi còn tỏ ra là người hung hăng, ích kỷ, cho mình là thế mạnh, có quyền được hưởng thụ, và xem phụ nữ ở một thế yếu. Họ hay nói năng cộc cằn thô lỗ, thích quát nạt hoặc ném vỡ đồ đạc trong nhà mỗi lúc cáu giận. Thậm chí có những người đàn ông còn xưng hô mày tao với vợ, hay thượng cẳng chân, hạ cẳng tay với vợ. Những cách ứng xử và xưng hô thô thiển, suồng sã như vậy là một sự xúc phạm nặng nề đối với phụ nữ. Dù người phụ nữ luôn có xu hướng kìm nén, nhẫn nhịn chồng lúc nóng giận, nhưng sâu thẳm trong thâm tâm lại vô cùng tổn thương và đau đớn. Thứ ba, chồng có tật tán gái, nói dối và lăng nhăng. Có những người đàn ông có tật hay liếc mắt nhìn những cô gái khác, hay trêu ghẹo tán gái ở ngoài, ngay cả khi đang đi cùng với vợ. Hoặc cũng có rất nhiều người đàn ông lại có tật rất hay nói dối. Đang ở nơi này, nhưng khi vợ hỏi thì lại nói dối thành nơi khác. Nói dối là một thói xấu, thường dẫn tới những hành động không minh bạch, và cũng rất có thể dẫn đến việc giấu giếm lén lút ngoại tình. Cho nên có thể nói, tán gái, nói dối và lăng nhăng là một thói xấu rất tồi tệ, gây ra những nỗi đau khổ, chán chường nhất cho phụ nữ. Thứ tư, chồng hay so sánh vợ với người phụ nữ khác. Việc người chồng thường hay so sánh vợ mình với những người phụ nữ khác sẽ khiến cho vợ mình cảm thấy rất tủi thân, mặc cảm. Có thể vợ bạn không có được vóc dáng thanh mảnh như cô A, hay cách ăn mặc không được tinh tế như cô B, nhưng cô ấy là vợ bạn, là người mà bạn đã chọn để chung sống cả đời. Thì về cơ bản, vợ bạn là một người phụ nữ có nhiều đức tính tốt, đáng được yêu thương, trân trọng. Một người chồng tốt sẽ luôn biết nhìn vào những ưu điểm của vợ để cùng nhau xây dựng một cuộc hôn nhân hạnh phúc. Cho nên,
Việc so sánh vợ với một người phụ nữ khác là một việc làm cực kỳ sai lầm và thật đáng lên án đối với những ông chồng. Bởi sự vô tâm ngu ngốc đó làm tổn thương sâu sắc thể diện, lòng tự trọng và niềm tin của một người phụ nữ, và là nguy cơ tan vỡ một gia đình. Thứ năm, xem trọng bạn bè hơn vợ. Biết rằng đàn ông sống ở đời này, ai cũng cần phải có bạn. Những người bạn kề vai sát cánh, giúp đỡ nhau trong sự nghiệp và cuộc sống. Thế nhưng cái gì cũng có giới hạn. Nhiều người đàn ông gặp bạn bè rủ ra quán nhậu, rồi thì cứ say sưa, triền miên bí tỉ cho đến tận đêm khuya, mà quên mất vợ đang lo lắng cho mình ở nhà. Chỉ có những người đàn ông trưởng thành đã trải qua nhiều biến cố trong đời mới nhận ra rằng bạn bè chỉ đến bên anh ta vào những cuộc vui, còn những lúc anh ta ốm đau hoạn nạn thì bên cạnh anh ta chỉ có vợ. Không có người phụ nữ nào là nhỏ hẹp ích kỷ tới mức không cho chồng tham gia các cuộc vui với bạn. Nhưng một khi đã có vợ thì đàn ông cần phải biết có trách nhiệm, phải biết cân đối giữa bạn bè và cuộc sống vợ chồng. Vợ con, mái ấm gia đình mới thực sự là điều quan trọng nhất với một người đàn ông trưởng thành. Phụ nữ sẽ cảm thấy rất buồn lòng, tủi thân và tổn thương sâu sắc nếu như chồng mình cứ mãi ham vui, luôn đặt mọi sự ưu tiên cho bạn bè, lúc nào cũng xem bạn bè là trên hết.